Xin chào tất cả mọi người, tôi là Goodman. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể nối được các màu LED của đèn LED 5V với nhau mà không cần phải hàn. Để làm được điều đó thì chúng ta sẽ cần nhất là đầu nối, thứ hai là các đoạn LED 5V các màu, kéo, băng dính, và đây là cục nguồn điện. Đấy, đầu tiên thì chúng ta sẽ cắt cái đầu nối này ra và tách lấy phần dây đồng. Đấy, sau đó ta sẽ xoắn nó lại. Đấy, tiếp theo ta sẽ lấy phần dây nguồn ra và ta cũng sẽ cắt phần dây đồng. Các bạn hãy chú ý cắt thật cẩn thận nhé, không thì nó sẽ bị đứt. Dây này nó rất là nhỏ. Sau đó ta cũng sẽ xoắn lại. Xoắn lại này, và ta sẽ nối nó vào đây. Các bạn chú ý này, dây màu đỏ sẽ nối với dây màu hồng và dây màu trắng sẽ nối với dây màu đen. Sau đó thì ta sẽ dùng băng dính để quấn lại. Sau đó ta sẽ tiếp tục nối dây màu trắng và dây màu đen. Các bạn chú ý chúng ta phải nối đúng dây, không thì đèn lại không sáng được. Và chúng ta sẽ phải cuốn băng dính tiếp. Ok. Đây, sau đó ta sẽ mở cái nắp của cái đầu nối này ra. Các bạn chú ý mở nắp này. Đấy. Và chúng ta sẽ cắm cái dây led này vào đây. Các bạn chú ý dây màu đỏ này tương đương với cực dương của đèn led. Đây, chúng ta sẽ nhìn kỹ. Đây, cực dương sẽ nối với phần dây màu đỏ và ta sẽ cắm nó lại. Và chúng ta sẽ đậy nắp lại. Đậy nắp lại. Ok. Và chúng ta sẽ cắm thử điện. Đấy, các bạn thấy cắm vào nó đã sáng. Và để nối tiếp màu tiếp theo vào thì chúng ta sẽ lại dùng thêm một cái đầu nối nữa. Mở nó ra. Và nhớ cắm đúng đầu nha. Màu đỏ là cực dương. Và đậy nắp lại. Đây, tiếp theo ta sẽ nối màu tiếp theo vào đây. Các bạn lưu ý là chúng ta phải nối đúng cực, không thì đèn sẽ không thể sáng được. Và chúng ta sẽ bật thử nào. Hai màu đã sáng. Ok, tôi sẽ nối thêm màu tiếp theo vào đây.
ta chú ý này, cực dương, giấy đỏ. Một thứ rất dễ dàng, không cần phải hàn. Đây, bây giờ ta sẽ có đoạn nối led 3 màu. Vô cùng dễ dàng và không cần phải hàn gì cả. Hy vọng clip này sẽ giúp ích với các bạn, với những người đang không biết cách hàn đèn led với nhau. Và tất cả những thứ vật liệu này thì chúng tôi đều có bán sẵn ở trên trang web của chúng tôi ở phần vật liệu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào một clip gần nhất. Xin chào.